Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 96, sau khi đọc được lá thư em trai để lại, Thạch Hạo đã ngay lập tức cùng với cha mẹ đi tới Bất Lão Sơn để tìm Tân Hạo. Và rất nhanh, khi Thạch Hạo cùng cha mẹ quay lại Bất Lão Sơn, bọn họ thấy được trước mắt của mình, Tân Hạo đang ngồi tu luyện ở trên một cái tế đàn cổ. Ở nơi đó, tử khí không ngừng vây quanh người anh ta. Cũng chính vì điều này, mọi người có chút lo lắng. Tuy nhiên rất nhanh, sau khi cảm nhận được khí tức của mọi người, Tân Hạo cũng nhanh chóng từ trong tu luyện tỉnh lại và đi tới chỗ gia đình mình. Sau đó, Tân Hạo cùng Thạch Hạo cũng nói với nhau rất nhiều chuyện liên quan tới cái tế đàn kia. Thế nhưng, về tính khí của Tân Hạo, dù cho anh trai có khuyên bảo thế nào, hắn ta vẫn vô cùng quyết tâm. Bởi vậy, biết không thể khuyên bảo được em trai mình, Thạch Hạo cũng không nói thêm gì nữa. Anh ấy chỉ đưa cho Tân Hạo một quả thiểm điện mà thôi. Sau đó, nói cho em trai công dụng của nó. Cuối cùng, nói với nhau vài lời từ biệt, Thạch Hạo cũng liền rời đi khỏi nơi đây và trở về Hoàng đô Thạch Quốc. Và rất nhanh, ở tại nơi này, trước khi rời đi, Thạch Hạo sớm đã an bài hết tất cả mọi việc một cách ổn thỏa. Tiếp theo, Thạch Hạo liền tới một nơi cũ, đó chính là hư thần giới. Và ngay khi tới nơi, Thạch Hạo liền tung quyền đánh thẳng xuống mặt đất, khiến xung quanh nơi này như nổ tung. Điều này làm vực sứ phải lập tức xuất hiện. Tuy vậy, biết được lần này Thạch Hạo tới vì muốn phá kỷ lục để có thêm 2 khối mảnh vỡ đồng thau để đổi lấy bảo thuật cái thế. Vì vậy, vực sứ cũng không quản mà liền rời đi và mặc kệ Thạch Hạo. Còn Thạch Hạo, sau một thời gian quan sát, anh ấy lại gặp hai lão giả quen thuộc, đó chính là Tinh Bích cùng với Điều Gia. Tiếp theo, sau một hồi trò chuyện cùng với hai người này, Thạch Hạo liền hỏi họ cách để đạt được 2 miếng đồng thau còn lại. Và rất nhanh, họ liền nói với Thạch Hạo cách đạt được nó. Bởi vậy, ngay lập tức, Thạch Hạo cũng liền dùng sức mạnh của mình nghiền ép nơi đây, khiến vô số những kỷ lục hiện ra. Tuy nhiên, cùng lúc Thạch Hạo phá kỷ lục, ở bên cạnh anh ấy, thân thể của Tinh Bích cùng Điều Gia cũng đột nhiên phát sinh hiện tượng lạ. Nhưng theo đó, những tia chớp cùng với thần hỏa cũng liên tục vây quanh người bọn họ, khiến Thạch Hạo có chút hoài nghi. Bởi vậy, anh ấy liền quay lại hỏi hai người họ. Tuy nhiên, hai người kia dường như đang nhớ lại điều gì đó. Thế nên lúc đó, Thạch Hạo cũng không làm phiền họ. Cuối cùng, sau một hồi chờ đợi, anh ấy cùng hai người kia liền cùng nhau đi về phía trước. Và sau một hồi di chuyển, bọn họ đột nhiên tới được một nơi rộng lớn. Ở nơi đó, khí tức cổ xưa cũng ngập tràn. Sau đó, Tinh Bích đại gia đột nhiên vung tay, cánh cửa kia theo đó cũng liền mở ra trước mắt mọi người. Bước qua cánh cửa đó, Thạch Hạo gặp một không gian vô cùng mênh mông và rộng lớn. Ở nơi đó, khí tức sinh mệnh ngập tràn làm Thạch Hạo sung sướng. Còn Điều Gia, ông ta đột nhiên nhìn Thạch Hạo và nói: "Chúng ta vừa nhớ tới một vài chuyện, mà kệ ngươi có phá bao nhiêu kỷ lục đi nữa thì cũng không thể nào đoạt được 2 khối đồng thau cuối cùng kia đâu. Đây là một thiên lộ, nếu như ngươi có thể đi lên, đánh bại hết mọi đối thủ, khối đồng thau sẽ tự động xuất hiện." Nghe thấy vậy, Thạch Hạo sung sướng, anh ấy đang tìm một đối thủ mạnh để chiến đấu hết mình. Bởi vậy, rất nhanh, Thạch Hạo đã liền tiến về phía trước. Còn Tinh Bích cùng Điều Gia, sau khi chỉ đường cho Thạch Hạo, bọn họ liền tìm cho mình một chỗ để xem Thạch Hạo có thể đăng thiên hay không. Trở lại với Thạch Hạo, sau một hồi di chuyển, rốt cuộc anh ấy cũng tới được một cái tế đàn. Sau khi một quyền đấm xuống phá tan sương mờ, đột nhiên hiện ra trước mắt Thạch Hạo là một cô gái có dung mạo vô cùng kiều diễm. Và ngay lập tức, khi thấy cô gái kia, Thạch Hạo cùng cô ấy cũng trao đổi rất nhiều chuyện liên quan tới nơi này. Tuy vậy, sau một hồi cà khịa, rất nhanh hai người đã lao vào nhau chiến đấu. Với tốc độ kinh người, Thạch Hạo chỉ trong giây lát đã lao lên đánh thẳng về phía cô gái kia. Cuộc chiến giữa hai người là vô cùng mạnh mẽ. Trong không trung, từng đòn va chạm mãnh liệt cũng không ngừng nổ ra. Từ người cô gái kia, kiếm khí cũng không ngừng phóng tới khiến Thạch Hạo cũng phải rất vất vả để chống đỡ. Thế nhưng cuối cùng, sau một hồi giao chiến, Thạch Hạo đột nhiên vận dụng bảo thuật luân hồi lên người cô gái kia, khiến sức mạnh của nàng đột nhiên sụt giảm nghiêm trọng. Sau đó, trong một đòn đẩy lui cô ta, Thạch Hạo liền khiến nàng ta bỏ chạy mất dép. Tuy nhiên, ngay khi Thạch Hạo truy đuổi và nắm được cánh tay của cô ta, thì cô gái kia lại đột nhiên hóa thành hư ảo và bay đi. Cuối cùng, chỉ còn sót lại một thanh kiếm mà thôi. Thế nhưng, âm thanh hậm hực thì vẫn còn vang mãi tận trời xanh. Còn Thạch Hạo, khi cô gái kia biến mất, anh ấy liền ngước nhìn lên phía trước vẻ mặt vô cùng đăm chiêu, bởi vì anh ấy biết đối thủ tiếp theo của mình mới đáng sợ. Đến đây thì hết tập 97 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.